Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Tử Dương đã kịp thời xuất hiện cứu Ngư Tam Nương khỏi tay đám người ma vực. Tại đây, mọi người cũng biết được tất cả hòa thượng tại Lăng Hàn Tự đang gặp nguy hiểm. Bởi vậy, dưới sự dẫn đường của tu sĩ Đầu Chi Mưng, tất cả đã nhanh chóng đi đến chùa Lăng Hàn. Không lâu sau, khi đám Tử Dương xuất hiện tại đại sảnh, liền chứng kiến một màn thất kinh. Tất cả hòa thượng trong chùa đều bị một đám người bao vây chế trụ. Chứng kiến cảnh này, Tử Dương vô cùng nóng mắt. Chính vì thế, anh ấy liền ra lệnh cho Đỉnh Phong và Khổng Viêm xông lên xử lý đám người kia. Rất nhanh, một cuộc đại chiến đã liền nổ ra. Không tốn quá nhiều thời gian, sự phối hợp ăn ý của Đỉnh Phong và Khổng Viêm khiến Tử Dương vô cùng hài lòng. Sau một màn xông kiếm hợp bích của cả hai, những tu sĩ ma vực kia đã bị diệt sạch. Tiếp đến, hai người liền xông vào bên trong đại tự. Quả nhiên, đám người kia không chỉ có vài tên ở đại sảnh, bên trong phát hiện ra động tĩnh lớn, mấy tên trưởng lão cũng liền phóng người ra. Lúc này, một trong ba lão già vừa xuất hiện bèn lớn tiếng quát: "Quái nhân từ đâu tới, lại dám lấy mạng đệ tử của ta? Hôm nay, tất cả các ngươi đều bỏ mạng tại đây đi!" Nói rồi, ba vị trưởng lão cũng phóng xuất ra linh lực cường đại, ở bên trong một gian phòng kháng cự lại công kích của Đỉnh Phong và Khổng Viêm. Khi ba lão gia hỏa này xuất hiện, Khổng Viêm rõ ràng cảm nhận được sức mạnh của họ không hề tầm thường. Độc cô Đỉnh Phong, dĩ nhiên khi giao thủ cùng đối phương cũng có chung suy nghĩ với nàng. Bởi thế, mỗi một đòn tấn công, cả hai đều nghiêm túc phóng thích ra công kích chí mạng. Trong lúc hai bên đang đấu tranh kịch liệt thì tại một nơi khác, một nữ nhân xinh đẹp nhận được tin thuộc hạ của mình thất thế, liền tỏ ra vô cùng khó hiểu. Nàng hoàn toàn thất kinh, đối phó với đám hòa thượng này, ba vị trưởng lão đã lớn tuổi, hà tất phải cùng bọn hắn so đo làm gì. Nghĩ vậy, nữ vương tức giận, từ trên người nàng, linh lực nháy mắt dao động, sau một khắc hoàn toàn bộc phát ra bên ngoài. Chẳng lẽ bí mật mà đám hòa thượng kia ẩn giấu phải để đích thân nàng ra tay hay sao? Hy vọng rằng phán đoán của nàng là sai, mong là ba vị trưởng lão sẽ không làm bản thân nàng thất vọng. Quay trở lại với Lăng Hàn Tự, sau một hồi đấu qua đá lại kịch liệt, Đỉnh Phong và Khổng Viêm cũng dần kiệt sức. Bởi vậy, dưới sự trợ giúp của Tử Dương, ba tên trưởng lão kia rất nhanh đã liền bỏ mạng. Lúc này, tất cả hòa thượng trong chùa đều được an toàn. Bọn họ không khỏi cảm ơn tu sĩ Đầu Chi Mưng và đám người Tử Dương, thế nhưng Tử Dương chưa vội nhận lời cảm tạ này của bọn họ. Đứng giữa đại sảnh, hắn lạnh lùng lên tiếng: "Ngoài địch đã diệt, nhưng nội gian chưa trừ." Ngay sau đó, mắt hắn khẽ liếc qua một vị hòa thượng trong đám người. Một giây sau, tên hòa thượng mới hồi nãy tỏ ra sợ hãi đám người kia mà không ngừng khuyên các sư huynh của mình nói ra bí mật, liền bị Tử Dương chế trụ giữa không trung. Lúc này, hắn ta căn bản không có khả năng chống cự, dưới sự thất kinh của các vị hòa thượng khác, Tử Dương tất sát ra tay. Tên nội gián kia rốt cục lòi ra bộ mặt thật của mình, tuy nhiên hắn chỉ có thể kêu gào vô ích mà xuống âm phủ gặp Diêm Vương. Sau khi đã trả lại yên bình cho Lăng Hàn Tự, tu sĩ Đầu Ưng mới đầu không hoàn toàn tin tưởng đám người Tử Dương thì lúc này rốt cuộc cũng cả kích hắn vô cùng. Bởi vậy, gã liền dẫn 4 người ra sân sau của ngôi chùa và dừng lại trước một cây cổ thụ cao lớn. Sau đó, gã liền nói cho mọi người biết cái cây này có ý nghĩa rất lớn đối với Lăng Hàn Tự, bởi vì nó được đích thân sư tổ Tuệ Tử đại sư tự tay vun trồng. Đứng dưới gốc cây, Tử Dương nghe thấy hai chữ Tuệ Tử bỗng khựng lại một nhịp. Cái tên này để lại ấn tượng vô cùng sâu sắc trong lòng hắn. Đứng phía sau lão tổ của mình, đám người Ngư Tam Nương thấy lần đầu hắn biến sắc, bèn lập tức đoán ra, có lẽ cái người tên Tuệ Tử mà Đầu Ưng vừa nói nhất định có liên quan đến vị sư phụ của Tử Dương. Tuy nhiên, đây cũng chỉ là suy đoán của bọn họ mà thôi. Trong lúc Tử Dương vẫn đang trầm tư suy nghĩ, thì lúc này, tại một gian mật thất cách đó không xa, nữ nhân xinh đẹp kia một lần nữa biến sắc. Bởi vì thuộc hạ của nàng đã gấp tốc trở về báo tin ba vị trưởng lão bị một đám ngoại nhân sát hại. Chính vì vậy, vẻ thâm độc trong mắt nàng lại càng sâu. Đến đây thì cũng hết tập 52 luyện khí 10 vạn năm. Có thể thấy rằng, từ đầu đến giờ, Tử Dương hoàn toàn không hề ra tay với phụ nữ, nhất là những mỹ nhân xinh đẹp. Vậy liệu rằng vị nữ vương kinh diễm động lòng người kia cuối cùng có thần phục Tử Dương hay không? Cùng comment ý kiến của các bạn dưới phần bình luận nhé! Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.